Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu các bạn một thành viên mới của Văn Học Team. Đó chính là nhân vật này. Hôm nay chúng ta sẽ review cái bạn mới này nhá. Ok. Rồi đây chính là một bạn máy tính xách tay, gọi là bạn đi. Một con máy tính xách tay từ cũng phải tầm con này phải tầm 2013 14 thì anh ạ. Con này là con HP 430 anh em, HP 430. Cái máy này thì mình có một người bạn thì họ kêu là máy bị dùng lâu rồi, họ cũng kiểu như vứt đi, không dùng nữa. Thì mình có xin về mình làm lại hầu như là toàn bộ để có thể có một cái máy tính để sử dụng. Trước đây thì mình sử dụng một em máy tính khác cơ. Nó cũng, cái đời của nó thì cũng sàn sàn với đời của con này. Đây, trước đây thì mình sử dụng em này. Đây. Con này thì vẫn là cái máy chủ đạo dựng video, rồi biên tập video, quản lý kênh các kiểu. Nói chung là làm YouTube mình sử dụng hoàn toàn trên con máy này. Kể cả stream mình cũng dùng trên con máy này luôn các bạn. Rất nhiều bạn thắc mắc là mình hỏi mình stream mình dùng máy gì, hoặc là mình làm video mình làm cái gì. Mình dùng hoàn toàn một con máy này hết. Đây, con này là con G480. G480 đâu mã của nó đâu nhỉ? Đây anh em, G480 này. Con này của Lenovo nhá. Còn cái con này thì cũng hết sức đặc biệt, nó cũng là 480 anh em ạ. À không, con này là 430, nó là HP 430. Hai con này thì cấu hình của nó thì cũng xem tương đương nhau. Con này của nó là i3 2348, con này i3 2310 thì nó cũng không lệch nhau quá nhiều. Con này chip của nó 2.3, con này chip 2.1. RAM ổ cứng thì mình không nói, tại vì mai kia dùng thì đa số là sẽ lắp thêm. Đây này. Đấy, có cả đây, cấu hình của nó đây. Con này từ G480 này, đó. Đó. Đây là con máy mình dùng. Con này thì mình dùng từ năm cũng phải tầm 7 năm rồi anh em, từ 2013 và dùng đến nay là 2020 thì vẫn dùng chiến tốt. Nói chung là cũng không phải nâng cấp gì nhiều. Có chăng thì con này mình có thay ổ cứng này, nâng lên ổ FD này. Rồi không như cũng chẳng làm gì đâu, thay nâng mỗi ổ cứng thôi. Còn hồi đó thì chưa hỏng cái gì anh em ạ. À, mình có thay một cái nữa là mình bỏ ổ CD-ROM đây, mình lắp một cái Cadibyte, mình không sử dụng ổ CD-ROM con này. Đó. Còn như hầu như nó chẳng lỗi gì anh em ạ. Tại vì mình là một người cũng dùng xuyên nhiều cái kỹ thuật, thành ra dùng máy bảo quản rất là tốt, ít khi tình trạng bị lỗi lắm các anh ạ. Nó không bị lỗi vặt như những người sử dụng đâu. Còn đối với những người mà họ mua máy về họ không có nhiều kỹ năng về máy tính chẳng hạn, đây như con này này. Con này khi mình xin về tình trạng của nó bị rất nhiều bệnh em ạ. Thứ nhất là không vào được Win, báo lỗi tùm lum, chậm, treo, đơ, lag, đủ các kiểu luôn. Con này thì tí mình sẽ nói cho anh em về cái quy trình mà mình xử lý nó, hầu như là mình phải làm lại khá là nhiều con này. Đây, anh em có một chút bên ngoài này. Mã máy này, HP 430 này, đó. Mã vạch number này, đó, hết rồi. Đấy, mặt về ngoại thất của nó này, bàn phím này, dùng đến chảy hết các thứ rồi. Chính ra con này dùng nó có khi nó còn nát hơn con của mình ấy. Con của mình thì nó chỉ hơi bẩn thôi. Con này con G480 của mình này, nó chỉ hơi bẩn thôi, có chào gì. Đó. Màn hình nhấp vẫn ngon, dùng 7 năm rồi không lỗi gì, sợ thật. Con này thì thấy bảo bị lỗi nhiều lắm anh em ạ. Liệt phím, treo rồi ố các kiểu. Đó. Đó, đây, màn hình các thứ đây, màn hình gương đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu qua một chút về em này. Rồi, con này khi mình xin được về thì tình trạng của nó là không có pin. Không có pin, không có sạc. Không có cái gì để test cả anh ạ. Không có pin, không có sạc. Thế là mình lại kiếm được em sạc. Đây, cũng kiếm được một em sạc. Em này của HP nhưng mà con này dòng cho dòng máy khác anh ạ. Con này nó có đặc điểm nó dòng đây. Đây, con này thì nó là 19V 4,47. Con này là dùng cho những con màn HP màn 15 ấy. Nhưng mà mình dùng cái này cho con này cũng được. Thì cái thời gian sạc pin nó sẽ nhanh hơn, mà tuổi thọ pin nó sẽ ẻ hơn, tại vì dòng con này nó sẽ sạc cao hơn. Đây, con này của nó là 4.7 cơ. Đó. Bình thường những con này nó sẽ dùng một loại sạc là cái sạc này, anh em này. Đây, đây là cái sạc của nó này. Đây, con này sạc của nó sẽ thấp hơn anh em ạ. Nó chỉ là 3.5 thôi. Nó là 18.5 và 3.5V.
Còn cái này của nó là cái sạc này nó sẽ sạc nhanh hơn, nhưng mà nó sẽ nhanh hỏng pin hơn anh em nhá, tại vì dòng nó cao hơn 4.7. Đó. Như vậy thì đầu tiên là mình phải đi kiếm được một cái sạc. Rất may nhà mình có sạc em ạ. Đây mình sử dụng cái sạc này và cái sạc này. Đó. Rồi tiếp theo mà khi mà có sạc rồi thì cái em này bật lên thì nó lại bị tình trạng là kêu khi khởi động. Và mình phát hiện ra là bàn phím này nó bị dính phím. Thế là lại phải tháo ra vệ sinh các kiểu anh em. Đây là phím của nó. Đây, nó tháo bung rồi. Đây này. Tháo ra vệ sinh các kiểu thì lại được. Và thứ hai nó bị lỗi win nữa. Và sau khi mình kiểm tra lỗi win thì mình phát hiện ra con này nó là ổ cứng của nó cũng hỏng. Nói chung nó hỏng khá nhiều, bàn phím hỏng, ổ cứng hỏng, không có pin, sạc không có. Đây cho anh em xem một chút bên trong của nó này. Thế là mình đã phải coi như là mình sẽ phải mua pin này, mua ổ cứng này, mua bàn phím, mua sạc. Và khi mình tháo ra thì mình cũng phát hiện ra một cái chi tiết nữa. Đó là con này của nó thì nó chỉ có một khe RAM thôi. Nó sử dụng một thanh RAM. Và thanh RAM nó là thanh RAM 2GB. Nói chung là bây giờ dùng 22GB chắc là chẳng chạy được gì anh em ạ. 22GB nó quá cổ lỗ rồi. Như vậy dính sơ mình đã phải, khi mà xin được em này về thì mình đã phải mua một cái sạc. Một cái sạc nó phải hết 150. Một VP nó phải tầm hết khoảng 300. Thay một cân ổ cứng nữa. Ổ cứng mình sẽ thay ổ SD thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 600. Như vậy đã 1,1 triệu rồi. Xong nếu mà thay cả bàn phím nữa thì mất khoảng 250 nữa, là 1,4 triệu rồi. Nó nâng một con da mất khoảng 150 nữa, là mất khoảng 1,5 triệu. Đấy là chưa kể trường hợp nó còn bị mình còn phải bảo trì, mình còn phải tháo ra gì nhở, tra dầu mỡ. Đây, con này mình thay luôn ổ cứng rồi, mình thay sang ổ SD của Kingston anh em. Ổ cũ của nó thì mình đang cắm ở trong bóc kia để cóp dữ liệu giải cho người ta ấy. Tại vì xin máy nhưng mà người ta kiểu dữ liệu người ta vẫn kiểu như là mình chỉ được xin cái xác máy thôi, còn ổ cứng mình phải trả lại ấy, để trả dữ liệu. Với cả ổ cứng nó cũng bét rồi, mình test thì cũng test bét rồi. Đây. Như vậy cả cái em máy này thì mình sẽ tận dụng được có mỗi là cái main này, CPU này, một con RAM và cái card wifi này, chip hết, màn hình nữa, màn hình. Còn đâu là hỏng hết. Đây, ổ cứng thì cũng phải thay rồi. Nên là con máy này hầu như là nói chung là thay gần hết anh ạ. Thay gần hết đấy. Mà nếu về chi phí mà mua máy cũ, cái máy này mình cũng không biết. Chắc máy cũ này chắc các ông phải bán tầm 2 triệu, là tầm 2 triệu 3 triệu con này. Nhưng mà nó cũng phải chạy được, có pin, sạc đầy đủ, bàn phím ngon, về ổ cứng nó cũng phải thế nào đấy. Chứ con này thì nói chung là xin về làm cũng mình làm mất 2 hôm mới xong anh em ạ. Lấy về này xong rồi đi mua sạc này, mua pin còn chưa mua pin trong này nữa này, lắp thêm một con RAM, thay cái ổ cứng, rồi bàn phím thì mình không thay anh em ạ, bàn phím mình sửa được, tháo ra dùng máy sấy khò này với cả vệ sinh các kiểu ấy để tẩy hết. Nó bị kiểu cái nhựa dùng lâu nó oxy hóa anh em, thế nên dẫn đến là nó bị ấy. Rồi giờ bật lên cho anh em xem cấu hình nhá. Đây này, ôi rồi. Và khi mình bật máy lên thì mình phát hiện ra thêm nữa mà con này nó bị rỗ. Ôi ôi, hầu như con máy này nó cũng không biết thế nào, nhưng mà mình dùng máy mình thấy máy mình không bị lỗi gì, nhưng máy nói chung là xin về nó lỗi nhiều quá anh em ạ. Rồi để cắm điện cho anh em thử xem, cắm điện thử nhá anh em. Rồi làm mất 2 hôm một con máy đây anh em, nó nhiều bệnh lắm. Đấy, cắm điện này, lên cái đèn đây là được nhá. Nếu mà có lên cái đèn này, bật lên này.
Nó vào luôn Win rồi. Đây, nhìn kỹ này, anh em sẽ thấy màn hình nó có bị hai cái vết này. Đây, nhìn kỹ thì anh em nhìn thấy nó có bị hai cái vết dạn này. Đó. Mình xoay nghiêng các góc, anh em nhìn thấy nó có hai vết dạn nữa không? Trên này cũng có một vết nữa này. Nhìn kỹ chưa? Cái vết dạn này thì nó không ảnh hưởng gì đến khi mình sử dụng. Tuy nhiên dùng với lâu về dài thì nhiều khả năng cái vết này nó sẽ loang to ra hơn. Và khi chúng ta xem dùng nếu mà cần chất lượng hiển thị tốt thì cái này nó cũng sẽ ảnh hưởng khá nhiều. Đặc biệt là anh em làm về thiết kế ảnh các thứ ấy. Nhưng mà đối với một con máy bãi mà xin được về như này thì nó cũng là ngon rồi. Nói chung là lên được hiển thị được, không bị sọc, không bị kẻ, mình thấy cũng ổn lắm rồi đấy. Còn nếu mà lỗi thì màn hình nữa sẽ mất thêm 1 triệu nữa. Ít nhất là 900.000 mua một cái màn hình này. Đó. Bây giờ mình sẽ show cho anh em xem cấu hình nhá. Cấu hình này DXG DX dưới nó có này. Con này thì cấu hình của nó cũng nói chung là bây giờ thì là kém, nhưng mà ngày xưa thì tầm hồi mình mua là nó cũng, con này có khi nó cũng ngang với cấu hình mấy mình đang dùng. Hai thằng này không lệch nhau quá nhiều đâu. Ví dụ như con này nó dùng con chip là Core i3-2310 là 2.1 và có 4 nhân 21GB. RAM thì đây mình có nâng cấp thêm một con nữa rồi thì lên thành 4GB rồi, 4096. Và con này thì card màn hình nó thì tất nhiên là dùng card Intel On thôi, nó là Intel HD Graphics 3000. Bây giờ thì lên đến 6000 thì thấy sao ạ? Card cái lâu rồi. Card này giờ chơi game không chơi được đâu. Nhưng với con card này thì vẫn có thể đủ cho anh em xem YouTube Full HD 1080 được. Ở đây mình còn cài luôn các cái bộ cái gì nhỉ? Vì con này mình sẽ làm một con máy backup cho máy kia của mình đang dùng. Mình cũng sẽ cài ở đây chip của nó này, RAM này. Đi cài lên nhận được 4GB RAM này thì mới bắt buộc mình phải cài lên là 64 bit và Win 64 thì nó mới nhận được là có 4GB RAM dùng hết. Còn nếu anh cài Win 32 thì nó sẽ không nhận hết được cái 4GB RAM mà nó chỉ là 2 mấy thôi. Không dùng hết hiệu năng của hai con RAM được. Đấy. Ngoài ra ở đây thì mình nhận thấy là mình còn là thêm được chúng ta thấy có thêm một cổ đĩa này. Nhưng mà ấn nó không nhả anh ạ. Không nhả đĩa. Nếu nhả đĩa thì đố anh em biết là làm gì. Nếu mà cho trường hợp mà ấn nó không nhả, các bạn vào đây này, kích chuột phải vào ổ này, chuột phải chúng ta chọn eject. Đó. Nếu mà trường hợp anh em ấn không được, hoặc là các bạn sẽ phải thọc một cái kim vào đây, nó có một cái lỗ này, đó, nó có một cái lỗ ở đây, anh em chọc vào thì nó vẫn ra cái đĩa thôi. Con này chắc là phần công tắc của nó cũng hỏng rồi. Đấy, như vậy nhá, tính sơ thôi. Chi phí để khôi phục con máy này tốn tiền mua sạc này, mua pin này, mua ổ cứng này, mua bàn phím này. Bàn phím này thì mình sửa được, mình sẽ bỏ cái bàn phím này, mua thêm một con RAM nữa này. Đó. Xong rồi chi phí bảo trì đây nhớ nó đúng nhá, mình sẽ phải bảo trì là mình phải tra dầu mỡ cho quạt, thổi vệ sinh bụi các thứ, tại mình máy này dùng rất là lâu ngày rồi, chắc chắn là quạt nó sẽ bị đóng két. Đó. Cài Win. Đó. Nó sẽ tốn rất nhiều khoản, giờ tầm cũng phải 2 triệu. Trời ơi, mất tầm 2 triệu để có thể mang được một em máy đấy. Mình có thể dùng được camera của nó này. Nhưng mà nói chung là đối với những người mà có đại khái là cũng làm về máy tính thì việc bỏ ra 2 triệu để thêm em máy này về thì thực ra chắc là làm cho vui thôi, chứ còn nếu mà anh em dồn thêm tiền tí mua con máy mới thì nó cũng, mình nghĩ rằng tầm 7 triệu cũng đã mua một con máy nó mạnh hơn con này rất nhiều rồi, thêm khoảng 5 triệu nữa. Còn nếu mà thích vào vạch như mình thì mua về cũng không sao. Ở đây thì mình cũng giới thiệu cho anh em một số phần mềm mình dùng để làm YouTube. Cũng có là mình có sử dụng một cái phần mềm Cyberlink Power Corrector này. Bản này thì cũng dùng correct thôi, mình không có mua license đâu. Dùng correct xin key của ai công nghệ. Cái này mình có chính xác là mình có xin là key của admin của ai công nghệ, bác ấy cũng cho một cái key của cái này, xin mà cứ gọi là correct đi. Rồi mình cài thêm phần mềm là Photoshop. Đây cho anh em xem phần mềm dựng phim của nó này. Đây là cái phần mềm dựng phim.
bắt buộc mình phải cài luôn. Đó, đây là phần mềm cơ bản. Đó. Rồi, mình có cài thêm phần mềm Photoshop nữa. Nhưng Photoshop đây mình dùng bản Portable thôi, cơ bản không phải cài đặt, nó chỉ khoảng 100 MB thôi. Đấy, đó chính là phần mềm Photoshop. Đây là hai phần mềm phải dùng này. Ngoài ra mình còn cài thêm một phần mềm nữa cũng rất là quan trọng đối với có thể các bạn YouTube khác các bạn sẽ không làm theo kiểu content này, nhưng mình thì vẫn làm content dạng stream ấy, nên mình sẽ phải cài thêm cái phần mềm là OBS để nữa. OBS streaming. Chắc phải tắt bớt cái đi, nó lag quá không ạ. Phần mềm thì mình có cài thêm một cái phần mềm Kaspersky Antivirus nữa, bản dùng thử 30 ngày. Đây, cài mất 2 ngày còn 28 ngày đây. Đó. Với cái phần mềm này để mình vẽ thumbnail hoặc là chỉnh sửa ảnh. Đây, còn đây là phần mềm OBS. Đó. Cái này để stream anh em. Thế rồi. Ở đây mình cho anh em xem cấu hình bằng cái HDM ở đây. Cái này thì hôm nào mình sẽ có một video hướng dẫn anh em dùng cái này. Cái này khá hay, dùng để test pin các kiểu, và nó đo được cả nhiệt độ của các cái thiết bị đang sử dụng, như là con chip, RAM, ổ cứng, rồi các đồ họa, rất nhiều, và hiệu năng của nó. Con này test được cả pin. Rồi, đó, webcam này. Cái webcam này là webcam đi theo máy nhá. Chắc mình cũng không dùng webcam này, nên mình sẽ dùng một webcam riêng rồi. Đấy chính là webcam. Rồi, hết rồi. Đấy, đại khái là thời gian tới thì mình có thể là mua thêm một viên pin cho con này nữa anh em. Con này đang chưa có pin. Sạc thì dùng tạm cái sạc này vậy. Đó. Làm mất 2 ngày con bài đấy. Đầu tiên là phải thử xem test xem là cái ổ cứng nó có chết không này. Test RAM xem RAM nó có lỗi không này. Bàn phím thì kêu thì thay luôn, không phải test. Đó. Tháo ra vệ sinh, tra dầu mỡ, xử lý bàn phím các kiểu rất là lâu. Rồi, ngày hôm nay thì mình cũng chỉ giới thiệu anh em một thành viên mới của mình thôi. Đó chính là em HP430. Cái này sẽ là một cái công cụ giúp nâng cao được cái hiệu năng làm việc. Có hai máy thì mình coi như mình sẽ có hai luồng vật lý giống kiểu CPU 2 nhân ấy. Thì đây mình có hai máy thì coi như là có hai cái luồng xử lý thực. Đó. Ngày xưa khi mà một cái máy mình đang dựng thì mình không có máy nữa để có thể stream chẳng hạn, hay là vẽ thumbnail hoặc là quản lý kênh chẳng hạn, thì nó sẽ bị cái thời gian free nó sẽ khá là nhiều. Bây giờ có hai máy rồi, một máy mình sẽ để dựng, máy kia mình có thể stream, có thể làm có thể dựng thêm một cái video khác chẳng hạn. Sẽ có hai luồng. Sau khi hai máy sẽ độc lập với nhau, đó, hiệu năng công việc nó sẽ cao hơn. Hoặc là mình có thể dùng máy này làm tivi, máy kia có thể đang ngồi làm việc, máy này có thể giải trí, bật xem phim, mở Facebook chẳng hạn. Đó, cũng hay, để trên bàn hai máy làm việc. Đó. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Hôm nay mình giới thiệu về em máy thành viên mới của team Văn Hóng là HP430. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.